giống như là mới biết yêu là lần đầu vậy đó. Em thay đổi nhiều từ lúc gặp anh, biết quan tâm cho gia đình hơn, biết nghĩ cho mọi người, trưởng thành hơn. Em không biết tương lai sẽ như thế nào, chỉ mong là em với anh sống đơn giản, vui vẻ, hạnh phúc bên nhau, bình yên là được. Giây phút này anh không biết nói gì, chỉ có một điều anh muốn nói với em. Cảm ơn đã đến bên anh. Mặc dù mình gặp nhau thời gian rất là ngắn, rất ngắn so với lại nhiều cặp đôi khác, nhưng mà với em, anh luôn có cảm giác như rất thân thuộc. Cũng cảm ơn anh đã đến bên em. Em yêu anh. Anh cũng chưa hẳn là một người chồng rất là tốt, nhưng anh sẽ luôn yêu em. Anh sẽ luôn đối xử với em tốt nhất có thể trong suốt quãng đời còn lại của anh với em.